làm sao để lấy dữ liệu và lọc dữ liệu từ mảng. Rồi giờ làm nha. Bây giờ mình lấy S4 bằng S3 nhân 2. S4 mình có chưa? S4 mình có rồi không? Đây mình lấy S4, mình cho nó bằng S3, mình nhân cho 2, rồi mình rinh S4 ra. Vậy nó ra cái gì? Nó ra cái gì? S4 mình bằng S3 mình nhân cho 2. S4 nãy mình có chưa? Có rồi. Bây giờ S3 nãy có chưa? Giờ lấy S3 nhân 2 thì ra cái gì? Rồi gán vô ngược lại S4. Vậy có phải nãy là S3 mình tài nãy là 8 điểm nhân 2 lên 16 đúng không? Tùng là 8 nhân 2 lên là 16 điểm. Tuấn hồi nãy là 7 điểm, nó nhân 2 lên nó ra 14 điểm. Còn Trí nãy là 9 điểm không? Thì nó nhân 2 lên thì nó ra là 18 điểm đúng không? Rồi, vậy mình có thể lấy một cái value của một cái, mình làm phép toán nhân cho nó đúng không? Vậy là cái series S3 mỗi giá trị tăng lên nhân 2 lên không? Sau đó gán lại vô cái series S4. Mình nhân lên thử ha. Rồi, bây giờ mình muốn truy xuất vô một cái value đó, dù mình để S4 ở phần tử thứ hai. Mình rin S4 ở phần tử số 2 thì nó ra là mấy? Kết quả ra là mấy? S4 in ra ở phần tử số 2, kết quả ra là mấy? 14, đúng không? Rồi, S4 ở phần tử số 2 thì nó ra mình là 14, đúng chưa? Kết quả ra 14 đúng không? Đây nó kêu mình dùng cái hàm gì? Iloc, Iloc. Rồi. Nó kêu mình chuyển qua xài Iloc nha. Nếu mình không có để Iloc thì nó ra cái cảnh báo hơn. Nó nói là cái kỹ thuật mà mình truy xuất vô S4 rồi mình để số 2 vậy đó là nó cũ rồi. Phiên bản cũ nó mới dùng kiểu vậy. Nó bản in ra cho mình giá 14 nhưng mà nó bao lỗi lung tung phải không? Nó kêu mình nên dùng cái Iloc ha, tức là index location. Tức là nó kêu mình dùng cái hàm index location đi. Index location ở vị trí số 2 thì nó in ra cho mình giá trị là 14, không báo lỗi gì hết. Còn nếu nãy mình để là gì? S4 ở vị trí số 2 thì mình thấy nó cũng ra 14 nhưng nó báo lỗi đúng không? Nó báo là cái kỹ thuật đó là ở mấy phiên bản trước đó, ví dụ vậy, còn trên phiên bản quy thông mới là nó bỏ cái đó rồi. Rồi bây giờ mình ghi vậy S4 mở móc vuông rồi chi xuất vô cái key tài và cái key tên là Tuấn, được không? Mình rin nha S4 nhưng bây giờ mình để mình chi xuất vô cái key tên là tài, rồi mình chi xuất vô cái key tên là Tuấn. Hồi nãy mình có hai cái key đúng không? Vậy mình có quyền truy xuất vô vậy được không? Rồi, vậy giờ mình phải để hai cái cặp móc. Muốn truy xuất về mình phải để hai cặp móc. Rồi. Đó, thì nó ra cho mình ha. Đó, tài với Tấn. Rồi. Vậy mình truyền cái này vô. Truyền cái này vô ha. Rồi. Đó là cách truy xuất nha. Rồi, bây giờ mình S4 rồi mình để S4 có nhỏ hơn 16 hay không? Tức là lấy trong S4 này những thằng nào có điểm nhỏ hơn 16 ha. Rồi, giờ mình muốn nha. Trong S4 này để S4 nhỏ hơn 16. Rin S4. Rồi, trong đây mình để là S4 nhỏ hơn 16. Rồi, vậy hỏi có con nào nhỏ hơn 16 điểm không? Có con nào nhỏ hơn 16 điểm không? Rồi, trong đây Tuấn là nhỏ hơn 16 điểm đúng không? Tức là mình chỉ lấy những thằng nào trong cái series S4 mà nhỏ hơn 16 điểm thôi. Trong đó Tuấn là nhỏ hơn 16 điểm. Tài là 16 điểm, Tùng là 16 điểm, Tuấn là 14 điểm, Trí là 18 điểm. Ở đây mình chỉ muốn xuất ra những thằng nào là gì? Nhỏ hơn 16 điểm. Rồi. Có ai bằng 16 điểm không? Giờ rin ra nha. Rin ra S4. Rồi, mở ra. Rồi. S4 bằng 16. Ai bằng 16 điểm? Để vô chỗ này là S4 bằng 16 ha. Trong cái series S4 này nè, đưa cái điều kiện vô kiểm tra. Vậy có bao nhiêu thằng là 16 điểm? Có 2 thằng đúng không? Tài với Tùng là mấy điểm? Tài 16 điểm, Tùng là 16 điểm, đúng không?
Rồi tài 16 điểm, Tùng 16 điểm, có 2 thằng. Rồi giờ mình kiểm tra luôn cái nữa là lớn hơn 16 điểm đó không? Kiểm luôn cái lớn luôn đi. Rin S4 S4 lớn hơn 16, có ai không? Có ai lớn hơn 16 điểm không? Trí lớn hơn 16 điểm, Trí 18 điểm. Trong đó Tài với Tùng đúng là 16 điểm, phải không? Rồi, còn Tuấn là nhỏ hơn 16 điểm. Vậy mình có thể tìm một cái giá trị bên trong một cái series, mình kiểm tra một cái giá trị trong cái series. Bằng cách mình ghi cái series đó rồi mình ghi cái toán thử so sánh vô. Phải không? Lớn hơn, nhỏ hơn, bằng gì đó. Thấy cái series mạnh hơn cái list không? Cái series mạnh hơn cái list nha. Nó làm nhanh hơn cái list nhiều luôn. Có rất nhiều cách để làm. Do cái series này sau này mình chuyển qua mình xài cái series thì nó hay hơn cái list. Giờ mình học cách tạo series, nhưng mình tạo series từ list và array. Đó là làm sao mình tạo được một cái series từ một cái danh sách hay là từ một cái mảng. Rồi giờ mình tìm cách làm nha. Rồi giờ ở đây mình khai báo một cái series số 5. Series số 5 này có 3 phần tử là 0, 1, 2. Với cái index mình muốn tạo ra cho cái series này là ABC. Rồi giờ mình tạo nha. Tiếp tục mình tạo cái series số 5. Mình dùng cái thư viện series. Rồi trong đây có 3 phần tử là 0, 1, 2. Rồi sau đó là mình chỉ định ra cái index cho nó luôn. Rồi index ở đây mình chỉ định cho nó là ký tự. Index mình đây sẽ bằng là ABC, tương ứng với các giá trị của cái series này. Rồi index mình sẽ bằng là ABC. Rồi, vậy là mình tạo ra một cái series số 5 có 3 phần tử với index do mình tự chỉ định ra. Ví dụ index là A thì nó chứa giá trị là 0, index là B nó chứa giá trị là 1, index là C nó chứa giá trị là 2. Rồi, tiếp tục mình tạo cái series số 6. Rồi thì đối với cái series số 6 này mình tạo tương tự, nhưng mà cái series số 6 này mình lưu tới 4 phần tử là 3, 4, 5, 6 với cái index tương ứng là A, B, C, D. Rồi làm tương tự thôi, nhưng mình lưu tới 4 phần tử nha. 3, 4, 5, 6. Rồi index mình tự chỉ định ra 4 phần tử thì mình sẽ có 4 cái index tương ứng. Index bên đây là A, B, C, D. Rồi cũng tương tự thôi, A, B, C, D. Đây, vậy tổng cộng mình tạo ra 2 cái series mới. Cái series số 5 và cái series số 6. Series số 5 thì có 3 phần tử, series số 6 thì có 4 phần tử. Và mình tạo series này từ một cái list đúng không? Vì cái list là nó nằm trong cặp mốc vuông. Cái list là nằm trong cặp mốc vuông. Rồi, bây giờ mình làm xong mình phải in ra coi nó có ra không, phải không? Để mình kiểm tra đúng chưa? Rồi, bây giờ mình rinh cái series số 5 ra. Rồi mình rinh cái series số 6 ra, mình coi coi nó ra là cái gì. Nếu nó xuất ra được cái series là thành công, phải không? Rồi, thì mình test thử cái series của mình coi nó chạy không. Rồi, vậy có phải là mình có 2 series đúng không? Series số 5 có 3 phần tử nè, series số 6 có 4 phần tử nè. Cái này là cái index, còn cái này là cái giá trị ha. Rồi, bây giờ mình thử lấy cái series số 5 mình cộng series số 6 rồi nó ra được không? Giờ mình rinh cái series số 5 cộng với cái series số 6. Một cái series có 3 phần tử với một cái series có 4 phần tử, vậy nó cộng nhau được không? Nó cộng nhau được không? Hai cái series này khác số phần tử nhưng mà nó cộng nhau được không? Nó cộng nhau được phải không? Thì cái thằng nào mà nó không có thì nó để là not a number phải không? Vậy là 0 cộng với 3 thì ra mấy? Ra 3 phải không? Nó lấy 0 nó cộng với 3 nè thì ra 3 nè. Nó lấy 1 nó cộng với 4 là mấy? Ra 5 ha. Nó lấy 2 nó cộng với 5 thì ra mấy? Ra 7. Nhưng mà cái series số 5 thì nó không có. Nó không có thì nó không cộng được cái này, thì ở cái index D này nó để lại gì? Not a number. Vậy là mình có một cái series tổng
có 4 phần tử, trong đó cái phần tử có cái khóa D thì nó là not a number, còn cái phần tử có cái index là A đó là 3 ha. Cái phần tử có cái index là B thì có giá trị là 5, phần tử có index là C thì có giá trị là 7, là do nó cộng lại. Rồi cộng ra chưa? Vậy mình cộng hai cái series lại rất là nhanh phải không? Rồi kết quả ra rồi ha, rồi bây giờ mình thử tạo ra một cái danh sách có những cái phần tử đó là A, B, C, D, E, F ha, tới G rồi chấm list. Rồi giờ mình tạo ra một cái list nha. Mình tạo ra một cái list, nó có các phần tử như sau: A, B, C, D, E, F, G, Y. Rồi list để mình tách nó ra, run cái list này ra. Rồi sau đó mình run thử cái tay của cái list, list này nè, coi nó ra cái gì. Đây, vậy là mình tạo ra được một cái list từ cái phương thức list phải không? Mình có một cái chuỗi, mình dùng hàm list để mình tách từng phần tử trong chuỗi thành ra cái ký tự, và mỗi ký tự là một phần tử của list. Đây là một cái cách lạ mà mình tạo ra một cái list từ một cái chuỗi. Từ một cái chuỗi mình dùng cái hàm list mình tách nó ra phải không? Rồi sau đó mình tạo ra được một cái list. Thay vì mình khai báo một cái list, các phần tử nằm trong cái list mình để trong cặp mốc vuông phải không? Rồi mình phải giữa các phần tử. Thì thay vì vậy thì mình có một cái cách lạ mình làm, đó là mình có một cái chuỗi rồi mình dùng cái hàm list, mình tách từng cái ký tự trong chuỗi đó ra thì nó cũng tạo ra cho mình cái list phải không? Rồi tới đó chưa? Đây là cái list của mình đây. Đây là cái list mình giờ mới tạo ra. Rồi bây giờ mình sẽ import cái thư viện NumPy vô. Mình tạo một cái list phải không? Mình tạo một cái list từ cái thư viện NumPy nha. Mình import NumPy a NumPy. Mình import NumPy a NumPy. Rồi tiếp tục mình import NumPy a NumPy. Rồi sau đó là mình rom numpy chấm random import random, tức là mình sử dụng cái thư viện random, rom numpy import random. Rồi mình import hai cái thư viện này vào nha. Cái thư viện numpy hôm trước nó cho mình tạo array đúng không? Cái random là để mình tạo ngẫu nhiên thôi. Dù mình muốn phát sinh các phần tử cho một cái mảng ngẫu nhiên thì mình hãy dùng cái random của NumPy để mình làm. Rồi mình khai báo một cái x là rỗng, một cái x bằng rỗng. Rồi x là một cái list đúng không? For i in ren. Ren là hàm dùng để làm gì? Ren là để làm gì? X chấm append là chèn vô đúng không? Ta phát sinh số nguyên đúng không? Rồi từ 1 tới mấy? 100. Rồi for i in ren 10. Rồi sau đó là người ta append vô ha. Ren 10 là lập mấy lần? 10 lần. Nhưng mà mỗi lần thì nó lấy bao nhiêu phần tử? Nó bỏ vô. Nó lấy một phần tử ngẫu nhiên nằm trong cái dãy từ 1 tới 100 này, nó bỏ vô không? Vậy có nghĩa là cái list này nó sẽ có bao nhiêu phần tử tất cả? 10 phần tử phải không? Rồi bây giờ muốn biết hay không thì sao? In ra đúng không? Rồi giờ run thử cái ra ha, có nó ra chưa nha. Mình run cái ra. Rồi thì đây là một cái cách mình tạo ra list. Mình in nhiều quá rồi phải không? Tại do mình đang làm chung nha. Chắc mình in để dưới cùng nữa ha, để coi nó dễ hơn phải không? Bỏ cái này xuống dưới cùng đi để mình dễ coi hơn ha. Tại cái bài này mình rồi mình rinh thử cái ra nha. Rồi thì cái mình là có mấy phần tử đây? 11, 12, 13, 14, 15. Ồ sao có 5 phần tử vậy? Tại sao nó có 5 phần tử vậy? Chắc cái này mình tách ra cái bài mới đi nha, tại nó đang chung với cái bài kia ha. Ở đây mình nêu ra một cái bài ví dụ Panda 2 đi nha.
Mình lấy ví dụ này, mình bỏ qua cái band 2 nha, cái đoạn import này nè, mình tách ra cái file mới đây nha. Rồi mình tách cái đoạn code này qua cái file mới nha, để mình dễ theo dõi cái code hơn. Rồi làm cái file mới nha. Rồi để nó ra 10 phần tử ha. Hồi nãy là do nó dính chung với cái file list của mình thì mình theo dõi kết quả nó hơi khó. Vậy là 10 phần tử này trong cái list này nó ngẫu nhiên đúng không? 10 phần tử trong cái list này là nó ngẫu nhiên, nó có giá trị từ 1 tới 100 thôi, ngẫu nhiên. Random.random, random là ngẫu nhiên, còn random là nó phát sinh số nguyên ngẫu nhiên đúng không? Và cái giải bắt đầu tới kết thúc là từ 1 tới 100, nó ngẫu nhiên trong đó thôi. Còn append là cái hàm dùng để làm gì? Là thêm vào bên trong cái list đúng không? Cái list đầu tiên là rỗng đúng không? Cái cặp móc vuông là rỗng đúng không? Có nghĩa là cái list của mình nó không có phần tử nào hết. Rồi mỗi lần cái dòng lặp for nó lặp một lần thì nó phát sinh ra một số ngẫu nhiên, và cái con số đó sẽ chèn vào. Append là chèn nối đuôi vô nha, chèn nối đuôi vào bên trong cái list. Mình đã tạo ra được một cái list có 10 phần tử. Rồi thì đây là cái cách tạo ra một cái list có 10 phần tử từ thư viện NumPy và dùng cái phương thức append, sử dụng cái thư viện random và dùng cái phương thức random để tạo số ngẫu nhiên trong một cái giải số nguyên. Thường là cái NumPy với cái pandas rồi nó thường kết hợp chung. Rồi mình tạo ra một cái series 7 nha, lấy từ cái list x. Ở đây người ta sẽ tạo ra một cái series 7. Rồi tạo ra một cái series 7 nha. Giờ muốn có cái series thì mình import lại cái series vô nha, import hai này lại nha, vô đây luôn nha, để cho nó có cái series ha. Rồi series từ cái x. Rồi và mình tạo ra cái index từ cái gì? Cái index này người ta tạo ra từ cái nào? Từ cái list đúng không? Từ cái ls ha, từ cái ls. Rồi vậy mình lấy cái ls đây bỏ qua đây lại nha, để mình có cái ls này đúng không? Rồi sau đó mình rinh cái S7 ra. Cái series 7 này nó được tạo từ cái list x, nhưng mà cái index của nó thì nó từ cái list thôi. Index thì nó từ cái ls đúng không? Cái dữ liệu của cái series 7 này nè là từ cái list x, nhưng mà cái chỉ số index của nó lại lấy từ cái gì? Lấy từ cái ls này. Rồi nhớ import lại cái pandas vô nha. Import cái pandas, tức là người ta đang kết hợp pandas với cái gì? Với cái NumPy đúng không? Người ta dùng NumPy để người ta phát sinh ra cái list đúng không? Rồi người ta dùng cái pandas để người ta tạo ra cái series. Người ta dùng NumPy để người ta tạo list, người ta dùng pandas để người ta tạo series. Còn cái ls là cái dữ liệu, tức là từ một cái chuỗi mình dùng cái hàm list mình tách ra để mình tạo list thôi. Rồi mình chạy thử ha, coi mình có tạo ra được cái S7 không. Rồi ở đây nó báo là chiều dài này là 8 hả? Ở đây nó lỗi là do cái chiều dài của mình nó không đủ ha. Tức là cái chỗ này nè nó không đủ, tại mình 10 phần tử thì cái này nó phải tương ứng 10 cái index đúng không? Phải không? A, B, C, D, E, F, G, H, I, J đủ 10 cái không? Phải đủ 10 cái mới đủ. Rồi. Đó. Tại mình 10 số thì nó phải 10 cái index tương ứng vậy. Phải không? Hồi nãy mình phát sinh 10 số mà cái index của mình nó không đủ 10 cái thì nó không tạo ra được. Rồi, chạy lại thử coi nó ra không nha. Đây. A là 50, B là 75, C là cái này ha, D, E, F, G, H, I, J phải đủ 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 nét. Phải không? Còn nãy cái nét mình để thiếu thì nó báo không đủ chiều dài thì nó sẽ lỗi. Do đây mình phát sinh ra cái range đó là 10 phần tử.
10 phần tử thì cái chỗ này tương ứng là mình phải có 10 cái nét tương ứng, mình phải tạo ra 10 cái nét tương ứng với nó, phải đủ 10 cái nét tương ứng. Rồi chạy không? Tức là thường người ta có thể phối hợp cái thư viện NumPy với cái thư viện Pandas để người ta làm chung với nhau, để nó tăng cái sức mạnh của hai thư viện này thôi. Rồi hình dung được cái ví dụ này không? Vì mình không có cái NumPy thì mình vẫn tạo được cái gì? Mình vẫn tạo được cái series. Nhưng mà ở đây người ta dùng NumPy để chi? Để người ta lợi dụng cái gì? Người ta lợi dụng cái hàm gì? Cái hàm random của cái NumPy để gì? Để người ta tạo ra số ngẫu nhiên, đúng không? Tức là để người ta tạo ra cái giá trị cho cái series nó ngẫu nhiên, phải không? Vậy nếu mình muốn tạo cái giá trị cho cái series ngẫu nhiên, nếu mà mình không có NumPy thì mình đâu có tạo được đâu, mình phải gõ bằng tay vô, phải không? Phải không? Còn này mình dùng NumPy để mình phát sinh cái giá trị cho cái series mình ngẫu nhiên. Đó là người ta ý đồ người ta muốn vậy trong cái ví dụ này.